Sau khi tôi chớt, mẹ vô tình dùng điện thoại cũ của tôi gọi cho bạn trai cũ. Nhưng bạn trai cũ lại lạnh lùng chế giễu Liễu Như Yên. Cô hối hận cũng vô ích thôi. Cho dù cô quỳ trước mặt tôi cũng sẽ không thèm nhìn cô một cái. Nhưng anh ta không biết rằng lúc đầu lý do tôi rời bỏ anh ta là để anh ta tránh khỏi cảnh tù tội. Và đợi đến khi anh ta biết tất cả những gì tôi đã làm cho anh ta. Tôi đã chớt được 3 năm rồi. Cho dù anh ta muốn nhìn cũng không nhìn thấy nữa. Mẹ tôi sau khi tôi chớt, tình trạng tinh thần không tốt lắm, thường xuyên quên rằng tôi đã chớt. Lần này bà thấy tin tức bố của bạn trai cũ về nước, liền phát bệnh chạy đến sân bay. Bà ấy tưởng tôi cùng bố ra nước ngoài rồi. Bà bước vào sân bay, gặp ai cũng hỏi, cô có thấy con gái tôi và bạn trai nó không? Đối mặt với câu hỏi của bà, người khác hoặc là phòng bị, hoặc là qua loa. Và lúc này, trong sân bay đột nhiên xuất hiện một dòng người đông đúc. Tôi theo bản năng nhìn qua, liếc mắt một cái đã thấy bố của bạn trai cũ trong đám đông. Người đàn ông từng nghèo rất mồng tơi, cười nhạo tôi không có tiền đồ, bây giờ đã có tài sản hàng tỷ tệ, đưa theo cô bồ trẻ chưa cưới về nước một cách phô trương. Cô ta đối diện với đám phóng viên vây quanh phỏng vấn, ánh mắt đã không còn vẻ non nớt, chỉ còn sự sắc bén. Mẹ tôi chú ý đến tình hình bên này, kích động chỉ vào bố, vui vẻ nói với người khác đó là bạn trai của con gái tôi. Đẹp trai không? Sau đó nhìn thấy bố, người phụ nữ bên cạnh, lại lẩm bẩm một câu, sao Như Yên của tôi không cùng về nhỉ? Mẹ tôi phấn khích hét lên, thu hút không ít ánh mắt, bao gồm cả phóng viên. Bố cũng nhìn thấy mẹ, nhưng chỉ liếc nhìn một cái, rồi tiếp tục đi về phía trước. Mẹ thấy ông ta muốn đi, đột nhiên điên cuồng xô đẩy đám đông, vội vàng hét lớn, bố ơi, sao Như Yên không cùng bố về vậy? Anh ấy là bạn trai của con gái tôi, Liễu Như Yên. Bọn họ rất yêu nhau. Mấy người cản tôi làm gì? Bố dừng bước, lạnh lùng nhìn mẹ. Liễu Như Yên là ai? Lời vừa dứt, tim tôi lập tức nhói lên một trận. Xem ra sự hận thù của bố đối với tôi còn sâu đậm hơn tôi tưởng. Mẹ tôi ngây người tại chỗ, sau đó lấy ra từ trong túi xách tấm ảnh chụp chung của tôi và bố. Con gái tôi là Liễu Như Yên đó, bạn gái của anh. Vừa nói vừa muốn bước tới, lại bị người ta ngáng chân ngã xuống đất. Tấm ảnh đó trượt đến bên chân bố. Bố tôi lạnh lùng nhìn tấm ảnh đó, đột nhiên cúi xuống nhặt mẹ lên, vui vẻ nhìn. Giây tiếp theo, ông ta trực tiếp xé nát tấm ảnh, mảnh vụn rơi xuống đầu mẹ, cùng với lời nói lạnh lùng thấu xương của bố. Chuyện tôi hối hận nhất trong cuộc đời này chính là đã từng yêu Liễu Như Yên. Tôi rõ ràng đã chớt rồi, nhưng nghe thấy câu nói này của anh ta, vẫn cảm nhận được nỗi đau nghẹt thở. Người yêu nhất là người hiểu rõ nhất cách làm tôi đau đớn. Mẹ tôi nằm sấp trên đất, hai tay run rẩy nhặt mảnh vỡ. Ống kính máy quay rục rịch, muốn quay lại dáng vẻ thảm hại của mẹ. Tôi vội vàng dùng hai tay che ống kính, nhưng hoàn toàn vô ích. Bố tôi ở bên cạnh lạnh lùng nhìn tôi, kêu to tên anh ta, hy vọng anh ta giúp mẹ. Kết quả anh ta mở miệng ra là chế giễu Liễu Như Yên. Người đâu? Cô ta hối hận rồi chứ gì? Sao lại để một bà già như bà đến cầu xin tôi? Còn mình thì làm con rùa rụt cổ, muốn tôi tha thứ. Được thôi, bảo cô ta đến quỳ xuống trước mặt tôi. Tôi có thể cân nhắc. Trong khoảnh khắc này, tôi thấy sự trong mắt mẹ. Bà ấy chắc đang nghĩ, tại sao người bố yêu thương tôi nhất lại có thể nói ra những lời tổn thương như vậy. Bố thấy mẹ nằm sấp không trả lời, một chân bước vào trong xe. Mẹ tôi lúc này như nhớ ra điều gì đó, môi bà run rẩy, nước mắt rơi xuống. Như Yên, con bé không đến được. Khuấy miệng chế giễu của bố không hề hạ xuống. Tôi biết ngay mà, anh ta tưởng tôi lại lừa anh ta. Mẹ lắc đầu, đôi mắt bà đỏ hoe muốn giải thích. Không phải đâu, Như Yên, con bé đã. Nhìn dáng vẻ run rẩy của mẹ, tôi biết bà đã trở lại bình thường. Bà lại nhớ đến đứa con gái yêu quý nhất của mình. Chót rồi, bố tôi cắt ngang lời mẹ. Trò hề Liễu Như Yên dạy bà có thể dùng với Lục Đồng, ở chỗ tôi không có tác dụng đâu. Bố tôi luôn nghĩ rằng tôi vì hàm hư vinh mà bỏ rơi anh ta, bởi vì 6 năm trước tôi đã kết hôn với Lục Đồng giàu có. Cuộc gặp gỡ giữa tôi và bố hoàn toàn là ngoài ý muốn. Thời trung học, tôi và bạn thân Mục Đồng gặp bố bị người ta chặn ở đầu ngõ bắt nạt. Gia cảnh bố nghèo khó, bố mẹ anh ta mất sớm. Người bà duy nhất cũng đã chết vì bệnh 1 năm trước. Anh ta tính cách lạnh lùng, lại không thích giao tiếp với người khác, liền trở thành đối tượng bị bắt nạt. Lục Đằng thích xem náo nhiệt, anh ta dẫn tôi trốn ở một bên.
chỉ vào bố đang hung hăng phản kháng. Tôi dám cá, anh ta chắc chắn sẽ bị đánh cho bò không dậy nổi, thật là buồn cười. Tôi lạnh lùng trừng mắt nhìn anh ta. Có gì buồn cười chứ? Tôi cầm gậy đuổi đám người đó đi. Còn bảo Lục Đồng công bố đến bệnh viện kiểm tra. Đây chính là lần đầu tiên tôi gặp bố, cũng là khởi đầu cho sự thù hận của Lục Đồng. Sau này tôi trở thành người bạn duy nhất của bố. Chúng tôi ngày nào cũng như hình với bóng. Sau khi thi đại học xong, chúng tôi chính thức ở bên nhau. Câu nói anh ấy thường nói với tôi nhất là Liễu Như Yên. Chúng ta sẽ mãi mãi ở bên nhau. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang. Sau khi tốt nghiệp đại học, bố muốn khởi nghiệp. Tôi hết lòng ủng hộ. Lúc đó bố gặp vận may rất tốt. Mọi việc đều thuận buồm xuôi gió. Sau này có người đề nghị hợp tác, anh ta đã động lòng. Kết quả bị người ta lừa tiền, người cũng bỏ trốn. Bố phải gánh một khoản nợ khổng lồ, còn phải đối mặt với nguy cơ tù tội. Giấy triệu tập của tòa án giống như phù chú đòi mạng, khiến thần kinh chúng tôi luôn căng thẳng. Tôi cả đêm không ngủ được, tóc rụng từng nắm lớn. Mỗi lần đợi tôi ngủ say, anh ta sẽ ra ngoài chạy xe ôm kiếm tiền. Tôi không muốn anh ta vất vả như vậy, càng không muốn anh ta bị bắt vào tù. Chỉ có thể nhờ bạn bè giúp đỡ, nhưng không ai ra tay. Ngay lúc tôi tuyệt vọng, Lục Đồng xuất hiện. Anh ta nói có thể giúp tôi trả hết nợ cho bố, nhưng có một điều kiện là phải chia tay với bố. Lúc chia tay là vào một ngày tuyết rơi dày. Anh ta sẽ trong bộ dạng thảm hại giữa lớp tuyết dày, khẩn khoản cầu xin tôi: Như Yên, đừng chia tay, có được không? Em đang cố gắng, chị đợi em có được không? Tôi hất tay anh ta ra, hừ lạnh một tiếng: Xin anh buông tha cho tôi, có được không? Tôi mệt mỏi quá rồi. Theo anh thì có tiền đồ gì chứ? Anh có thể cho tôi ngồi xe thể thao, ở biệt thự lớn không? Còn Lục Đồng thì sao? Tôi sắp kết hôn với anh ấy rồi. Anh mau biến đi. Những người xem náo nhiệt bàn tán xôn xao. Tôi được Lục Đồng ôm vào lòng, không dám nhìn vẻ mặt đau khổ tột cùng của bố. Tôi sợ lòng mềm yếu, mọi chuyện sẽ hỏng mất. Tôi cắn chặt răng, không dám để nước mắt rơi xuống. Ban đầu, vì bố đã nhanh chân hơn một bước theo đuổi được tôi, Lục Đồng luôn ôm hận trong lòng. Như Yên, hôn anh. Anh ta ra lệnh cho tôi. Tôi biết anh ta cố ý kích thích bố. Anh ta đã mong chờ ngày này rất lâu rồi. Bố tôi đau khổ nhìn tôi lắc đầu: Đừng mà Như Yên, đừng mà. Còn tôi thì vòng hai tay, ôm lấy cổ Lục Đồng, vẻ mặt ngưỡng mộ dâng nụ hôn nồng cháy của mình. Lục Đồng ôm chặt eo tôi, cho đến khi tôi không thở nổi, anh ta mới buông tôi ra. Tôi thấy trong mắt bố một mảnh tĩnh mịch. Bố thấy rõ rồi chứ? Con không yêu bố nữa. Lục Đồng có thể cho con cuộc sống tốt nhất. Chúng con vừa đính hôn, anh ấy đã tặng con một căn biệt thự rồi. Bố à, con sợ nghèo lắm rồi. Những gì con muốn, bố không thể cho con được. Khi tôi rời đi, bố vẫn còn đang quỳ. Tuyết rơi đầy trời, như muốn chôn vùi ông ở đó. Một tiếng kêu kinh hãi kéo tôi trở lại thực tại. Cuối cùng cũng có người phát hiện mẹ tôi thực sự đã ngất đi. Vội vàng gọi xe cứu thương. Tôi hoảng loạn bay đến bên cạnh mẹ, theo xe đến bệnh viện. Tôi luôn ở bên cạnh mẹ, nhìn bà tỉnh lại và có tinh thần, nói chuyện tôi mới hơi thở phào nhẹ nhõm. Vào buổi chiều, Lục Đồng đột nhiên đến thăm mẹ. Mẹ tôi không có vẻ mặt tốt với anh ta. Bà ấy nghĩ Lục Đồng đã hại chết tôi, bởi vì 3 năm trước khi vớt được xác tôi lên, cuộc gọi cuối cùng trong điện thoại là Lục Đồng gọi cho tôi. Cho nên bà không tin lời cảnh sát. Cho dù bắt được tội phạm, bà vẫn tin chắc Lục Đồng mới là hung thủ. Mẹ tôi như bị kích động, nhanh chóng ngẩng đầu, khuôn mặt đẫm nước mắt tái nhợt quá mức. Bà ấy đột ngột túm lấy cổ áo Lục Đồng, hét lên một cách điên cuồng: Chính anh đã hại chết con gái tôi. Cuối cùng anh đã nói gì với nó? Nói gì? Chữ cuối cùng vừa dứt, mẹ tôi đột nhiên buông tay ngã ngồi xuống đất. Đỗ Đồng rũ mắt xuống, tự giễu cợt mở lời: Tôi có thể nói gì chứ? Chẳng qua chỉ là cầu xin cô ấy quay lại bên tôi. Vừa nghe xong, mẹ tôi ôm ngực, khó chịu dùng ngón tay chỉ vào Lục Đồng, muốn nói gì đó nhưng lại không mở miệng được. Cuối cùng mẹ tôi không thở nổi, cả người nằm trên đất co giật. Tôi hoảng loạn bay ra ngoài, muốn gọi y tá bác sĩ đến xem, nhưng không ai có thể nhìn thấy tôi. Ngay lúc tôi không thấy hy vọng, tôi thấy bố ở bên cạnh quầy tư vấn. Xin chào, cho hỏi bà Lưu được đưa từ sân bay đến. Ở phòng bệnh nào vậy? Y tá báo cho ông số phòng. Bố tôi lại hỏi một câu: Con gái ông ấy, Liễu Như Yên, đến chưa? Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Câu nói này dường như mang theo một chút run rẩy. Y tá lắc đầu nói không.
Lục Đồng có lẽ cũng nghe thấy giọng của bố. Quay người lại, hai người nhìn nhau. Lục Đồng lộ ra nụ cười đầy ẩn ý. Ồ, kẻ bại trận đã trở về rồi. Bố tôi không muốn giao tiếp với anh ta. Vào phòng phát hiện tình trạng của mẹ, lập tức gọi y tá bác sĩ đến cấp cứu. Tôi theo vào phòng phẫu thuật. 2 tiếng sau, xác định mẹ không sao. Trái tim treo lơ lửng mới hạ xuống. Bay ra khỏi phòng bệnh, tôi thấy hai người đang đối. Lục Đồng chế giễu nhìn bố. Ông đến bệnh viện là để tìm Liễu Như Yên đúng không? Bố tôi ngẩn người một lát, như thể không phản ứng kịp lời Lục Đồng nói. Tôi bay đến trước mặt ông, phát hiện mắt bố đầy tơ máu. Ông ấy ngủ không ngon sao? Cả người như gầy đi rất nhiều. Quần áo cũng không che nổi vẻ tiêu điều, dáng người gầy gò của ông. Lục Đồng tưởng ông ấy không hiểu, nhớn mày nói lại một lần nữa. Ông tìm anh ta nhầm chỗ rồi phải không? Nhưng bố tôi không hiểu ý anh ta. Cười khẩy nói, tìm anh ta? Anh ta xứng sao? Trước khi anh ta quỳ xuống xin lỗi tôi sẽ cân nhắc gặp mặt anh ta. Lục Đồng có vẻ hơi ngạc nhiên. Anh ta há to miệng, nhìn chằm chằm vào bố, như đang xác nhận điều gì đó. Đột nhiên cười phá lên, cười đến nỗi mặt mày méo mó. Sau khi Lục Đồng cười đủ, khiêu khích đi đến trước mặt bố, nhìn chằm chằm vào ông ta nói từng chữ. Ông không biết sao? Liễu Như Yên 3 năm trước đã